Ngoài việc tiếp thu các kiến thức mới, lớp học còn là nơi học sinh được học các cách học tập hiệu quả. Một trong số những cách học đó là Retrieval Practice, hay còn gọi là truy hồi thông tin. Các hoạt động Retrieval Practice đã được nhiều nghiên cứu chỉ ra tính hiệu quả trong việc ghi nhớ nhiều loại kiến thức khác nhau và giúp ghi nhớ thông tin được lâu hơn. Retrieval Practice khác với kiểm tra đánh giá, về bản chất của nó là một phương pháp học giúp học sinh nhận ra thông tin nào mình đã quên nhằm tiến hành các hoạt động giúp ghi nhớ các thông tin đó. Sau đây, cùng điểm qua một số hoạt động mà giáo viên có thể triển khai trong lớp nhé. Cách thứ nhất, bài quiz ngắn. Hình thức này có vẻ quá phổ biến rồi nhỉ? Tuy nhiên, mình xin có một số lưu ý cho các thầy cô khi triển khai. Đó là các câu hỏi nên ở dạng mở thay vì là câu hỏi đúng sai. Hạn chế các câu hỏi trắc nghiệm vì chúng không giúp ích được gì nhiều trong việc phát triển tư duy. Giáo viên cần làm rõ cho học sinh rằng đây là hoạt động truy hồi, ghi nhớ thông tin chứ không phải là bài kiểm tra lấy điểm. Điều này tạo tâm lý thoải mái và giúp các em tích cực tự chủ tham gia hoạt động hơn. Cho học sinh thời gian để suy nghĩ và viết. Cách thứ hai, để học sinh viết xuống tất cả những gì có thể nhớ được. Trong lúc giảng bài, giáo viên có thể bất ngờ dừng lại, yêu cầu học sinh lấy ra một tờ giấy trắng và viết xuống tất cả những gì học sinh còn nhớ được về bài học ngày hôm nay. Điều này không chỉ tăng việc ghi nhớ thông tin mà còn là cơ hội để học sinh sắp xếp các thông tin vừa được tiếp nhận. Một số hoạt động kèm theo, học sinh bắt gặp để chia sẻ với bạn về những điều đã viết, so sánh những điểm giống và khác biệt, cũng như làm rõ hơn các điểm đã viết. Việc trao đổi với bạn còn là cơ hội để học sinh tự giải thích các kiến thức bằng ngôn ngữ của chính mình, từ đó thể hiện được việc liệu học sinh có thực sự hiểu bài hay chưa. Ngoài ra, học sinh tráo tờ giấy đã viết với nhau và sau đó viết thêm một điểm mới chưa có trên tờ giấy của bạn. Cách thứ ba, viết xuống 2 điều đã học. Việc có một mục tiêu cụ thể, ở đây là 2 điều cần phải viết xuống, sẽ khiến học sinh chưa từng làm Retrieval Practice cảm thấy thoải mái và tự tin hơn. Hoạt động này có thể diễn ra lúc bắt đầu, trong hoặc cuối buổi học. Giáo viên có thể đưa ra một số câu hỏi gợi ý như 2 điều các em đã học hôm nay, 2 điều các em đã học trong buổi học trước, ở tuần học trước, 2 điều em muốn học thêm về chủ đề hôm nay, 2 ví dụ về cách ứng dụng nội dung hôm nay vào cuộc sống, 2 ví dụ minh họa cho nội dung học hôm nay. Cách thứ tư, viết note. Học sinh thường vừa hay nghe giảng vừa hay viết note, nhưng điều này lại khiến cho thông tin trên giấy rất dễ bị lộn xộn. Thay vào đó, giáo viên yêu cầu học sinh chỉ ngồi nghe thông tin mà thôi. Sau khi giải thích trình bày thông tin, giáo viên dừng lại và yêu cầu học sinh viết tất cả những điều đã học lên trên giấy. Sau đó, giáo viên đưa các copy ngắn dựa trên những điều học sinh đã viết trước khi tiếp tục bài học. Hoạt động này sẽ giúp học sinh vừa sắp xếp được thông tin và tờ giấy nốt sau này sẽ trở thành công cụ hỗ trợ cho việc học. Mong rằng những gợi ý trên sẽ giúp thầy cô triển khai được nhiều hoạt động Retrieval Practice trên lớp và giúp các bạn học sinh nhận ra được tầm quan trọng của việc truy hồi thông tin cũng như các phương pháp học hiệu quả. Hãy cùng thử và chia sẻ với nhau nhé!